welcome to my channel. Tên của Nhi là Thảo Nhi Lê. Còn mình là My Xoa. Yeah, và hôm nay My Xoa đến nhà Nhi để mình quay một cái topic rất là hấp dẫn hiện tại. Rất là hot luôn. Hot luôn. Giờ này cứ mở lên những cái trang web là mình sẽ thấy là rất là nhiều những câu chuyện, những cái drama về ghen tuông này, rồi về người thứ ba này, rồi về những cái gọi là bóc phốt nhau này. Oh my god, đánh ghen, nó gọi là đánh ghen. Gọi chung là đánh ghen. Thì đánh ghen bây giờ như thế nào và thế nào được gọi là đánh ghen văn minh? Tại có rất là nhiều rất nhiều người đặt cái câu hỏi đấy. Thì bây giờ tụi mình sẽ cùng nhau là discuss một tí xíu về cái vấn đề là tại sao phụ nữ lại đánh ghen. Chính xác. So let's get started. Mở màn thì mình sẽ hỏi chủ nhà như hôm nay là có bao giờ trong những cái cuộc tình của Nhi á mà có người thứ ba chen vào hay chưa? Ui, thực ra thì Nhi cũng rất là may mắn là Nhi chưa bao giờ có một người thứ ba chen vào trong cái mối quan hệ của Nhi. Và những mối quan hệ mà trước đây Nhi có, những người yêu của Nhi ấy, là cũng những anh mà rất là tử tế, rất là yêu thương Nhi, chiều Nhi vô cùng luôn, và không bao giờ làm những cái điều mà tổn thương Nhi vì một người đàn bà khác. Nhi nghĩ là Nhi cũng may mắn là Nhi gặp những người như thế, và Nhi cũng có thể có một cái sensitivity, một cái nhạy cảm mà Nhi kiểu biết lựa chọn những người ông mà tốt á. Thì My Xoa thì sao? May mắn thôi ấy, không biết như thế nào. Tích cực lên, tích cực lên. Thế My Xoa thì từ trước đến giờ nếu mà mọi người mà có coi những cái game show tình yêu của My Xoa thì mọi người sẽ thấy là My Xoa kể rất là nhiều. Nên là My Xoa cũng đã đi qua khá nhiều mối tình, và trong đó thì cũng có dăm ba lần bị cắm sừng. Unicorn, như một cái con unicorn ở đây. Thú vị cho mọi người. Và thật ra Nhi cũng nói thật mọi người là lúc mà Nhi sống ở bên Tây ấy, ở bên Đức ấy, thì cái chuyện mà cắm sừng nó không có nhiều quá. Và người ta cũng không nói về cái chủ đề này quá nhiều ấy. Nhưng đến lúc Nhi về Việt Nam bây giờ 2 năm rồi ấy, thì cảm thấy cái chủ đề ở Việt Nam mình nó rất là hot và rất là nhiều luôn ấy. Là Nhi không biết là cái đấy có một cái là có phải là vào văn hóa rồi, không biết sao mà nhưng mọi người Việt Nam rất là kiểu lằng nhằng cái chuyện tình yêu và con gái con trai ấy. Ở bên nước ngoài người ta sống rất rõ ràng ấy. Việt Nam phụ nữ là phải đánh nhau đấy. Đánh nhau đó. Kiểu đánh ghen với con ấy kiểu. Nhưng mà riêng với người Việt Nam như sao đây mình ta lại thấy là ở đó là những cái câu chuyện là nó rất là bình thường. Và đôi khi người ta đem những cái chuyện mà người ta đánh ghen, người ta bóc phốt nhau thành một cái câu chuyện hấp dẫn. Câu chuyện gọi là để mà ngồi lê đôi mắt đó, ngồi cà phê rồi chia sẻ nói chuyện với nhau. Mấy tuần nay cũng có một cái hot story ở trên mạng xã hội đúng không, là cũng bị người thứ ba này kia, xong rồi mọi người nói chuyện về cái đấy rất là nhiều, xong rồi share rất là tiêu cực luôn. Nhưng không hiểu tại sao những cái câu chuyện này mà mọi người thích thế nhỉ? Tao thì bây giờ không thích nha. Bây giờ là không đọc mọi người lại đọc, mọi người share, mọi người rất là kiểu crazy about cái story đấy, mà có những cái câu chuyện khác vui hơn, mà sao mình không chia sẻ nó, mình chia sẻ cái gì mà tiêu đó cực. Là cái câu chuyện thứ ba là cái câu chuyện của riêng nhà người ta, xong rồi bây giờ là đem lên bóc phốt rồi đầy ra trên đấy, rồi nó mới đọc mỗi cái title của bài báo thôi, còn lại bên trong mở ra thứ nhất nó là nhiều chữ quá đọc không nổi, thứ hai nói chuyện của người ta nhưng không lẽ bây giờ mình phải ngồi mình đọc mạch từng chút một, cho nên là những cái chuyện mình cũng thường bỏ qua. Thì nói về cái vấn đề mà đánh ghen, mình nghĩ là nó cũng là cái vấn đề khá là nhạy cảm, bởi vì đánh ghen là nó liên quan đến cái gọi là tình cảm. Thì trong tình cảm nó còn có xuất phát, nó còn có những cái gọi là danh dự của từng người nói nữa, nên là ở trong cái khía cạnh này thì My Xoa với lại Nhi tôi chỉ chia sẻ về những cái mà quan điểm mà mình thấy, và những cái câu chuyện về người thứ ba hay câu chuyện về đánh ghen mà My Xoa đã từng trải qua. Đúng rồi, và những cái gì mà My Xoa từng trải qua và những cái gì mà Nhi từng nhìn thấy trong giới của Nhi. Và mong là mọi người sẽ không My Xoa sẽ không nói những cái gì mà làm cho mọi người bị buồn hay là bị không có những cái mà tiêu cực. Đúng rồi, Nhi chỉ muốn mang những cái gì tích cực cho mọi người thôi, để mình suy nghĩ tốt hơn, để mình giải quyết những cái vấn đề ghen tuông như thế nào thôi, để mình không phải cần đánh ghen và bóc phốt trên mạng. Thì tại vì cái đấy Nhi nghĩ là không phải là một cách tốt nhất. Đúng rồi. Thì thật ra trong một câu chuyện tình cảm đúng không, thì có bây giờ đánh ghen mình nó có 3 người, 2 người khúc đầu và một khúc sau. Thì My Xoa lại thấy là trong cái câu chuyện đó có 2 người trong chuyện 3 người nhưng lại có 2 người tổn thương sâu sắc nhất. Đó là 2 cô gái đến trước và cô gái đến sau. Có nghĩa là khi mà câu chuyện đã xuất hiện, câu chuyện tình cảm xuất hiện 3 người rồi, thì cả cô trước cả cô sau đều là những người có một cái tổn thương tình cảm đó không thể nào dành hết cho mình, mà lại còn san sẻ với một người đầu nữa. Đấy. Và nếu như mà trong cái trường hợp mà cô đến sau mà cô còn không biết là anh này anh giấu cái câu chuyện với người kia nữa, thì khi mà biết ra còn đau lòng đến cỡ nào. Và trong cái trường hợp đó là 2 cô gái này cơ bản là đã có một cái nỗi đau rồi. Vậy thì tại sao luôn phụ nữ mình thiệt thòi, mình phải sống
khôn lên. Đấy mình phải tỉnh táo lên. Đúng rồi, tỉnh táo. Thế nên là tại vì sao mà mình đã tổn thương rồi ha, mà vì cái thằng đấy mà mình lại còn gây thêm một cái tổn thương cho nhau là hai con còn đánh nhau như thế nào. Tại vì Nhi luôn luôn, Nhi cũng nói trên mạng xã hội của Nhi là phụ nữ mình phải ủng hộ nhau, phải bên cạnh nhau, phải support nhau. You know, like we queens gonna fix their crowns, you know. Tại sao mình phải đánh nhau, mình phải ghen nhau, mình phải fight vì một cái người đàn ông. Tại vì cái người đàn ông đấy mà người ta đã không trung tình với mình rồi, mình thứ một thứ hai không quan trọng, thì cái người đàn ông đấy không phải người tử tế và không có được cái sự mà mình phải bỏ xuống cái tự trọng của mình xuống ấy. Đúng rồi, kiểu đấy người ta không có worth it, you know. Đấy rồi còn Lisa thấy là hai người phụ nữ đã tổn thương, có một cái tổn thương trong lòng rồi. Bây giờ hai con đánh nhau là tổn thương thêm cơ thể của mình nữa, có nghĩa là bây giờ cái sự tổn thương nó lên gấp đôi. Đúng rồi. Và sau khi mình đánh ghen xong, cả xã hội, tất cả những người xung quanh nhìn vào mình, đánh giá mình lại có tổn thương về cái danh dự của mình. Đúng rồi. Nữa, có nghĩa là tổn thương gấp 3 lần. Thật sự là một người phụ nữ không có học, không có kiểu danh dự, mà nhiên là không có đạo đức, mà sao ra ngoài đường chửi bậy xong rồi đánh nhau. Nó không phải là một người phụ nữ mình muốn, đúng không? Mình muốn là một phụ nữ dịu dàng, mình muốn là được mọi người tôn trọng mình. Và mình lại lúc mình làm những cái điều đó chắc chắn là mình không được tôn trọng rồi. Dù mình là người số 1 hay số 2 nó không quan trọng. Đúng rồi. Vì thế mình phải bình tĩnh. Thì thôi để Misa kể cái câu chuyện mà Misa đã lấy lại cái bình tĩnh đó như thế nào trong câu chuyện người thứ ba nha. Tức là có một lần thì kiểu là Misa với lại một cái anh kia quen nhau, đồng nghiệp, hai người cùng làm chung một team, một trong cái công ty thì quen nhau. Thế thì tức là hai người quen nhau gần cả 2 năm lận, nhưng mà cái mối quan hệ đó không có public ra bên ngoài, không có officially chia sẻ hình ảnh lên trên Facebook hay là Instagram, không có gì hết. Chỉ là những người bạn thân thiết hoặc là những người nào mà hay đi chơi cùng á, họ nhìn họ sẽ thấy là bởi vì lúc nào cũng đi cùng nhau này, đưa đón nhau, sáng đưa đi làm rồi chiều đón về, thì nếu như mà không có tình cảm, không có tình ý với nhau thì tại sao phải làm như vậy trong một thời gian dài, chơi với nhau lâu dài như thế, đúng không? Cái đấy người ngoài cái nhìn biết. Đấy thì đùng một hôm Misa phát hiện ra là cô đồng nghiệp làm chung với mình, thế là đi Thái Lan cùng với anh người yêu của mình. Nhưng mà trong trường hợp đấy thì có một cái là thứ nhất là Misa và anh ấy không officially với nhau. Thứ hai là cái khoảng thời gian đó kiểu cũng hai người cũng đang trục trặc, anh này mới đi Thái Lan với lại cô gái kia. Nhưng cái chỗ đoạn đó là chưa hề hoàn toàn là cắt đứt với lại thì lúc đấy nhá, thật ra nếu mà như đánh giá lúc đấy anh ấy là một người không tử tế rồi, nhưng không biết anh ấy là ai. Nhưng lúc mà mình cãi nhau với mối quan hệ mà cãi nhau chuyện bình thường, kiểu yêu nhau là kiểu gì cũng phải cãi nhau. Mình đã cãi nhau, mình có một cái gì không quan điểm cùng nhau ấy, xong rồi trong cái thời gian khó khăn đấy mình không vượt qua được, mà mình đi với một phụ nữ khác hay một người đàn ông khác, thì lúc đấy là cái tình yêu này không phải là tình yêu meant to be. Tại vì thật ra là thế, nếu mà mình yêu nhau, mình cãi nhau mà mình phải vượt qua cái thời gian đó, nó 1 tuần, 2 tuần, 1 tháng, 2 tháng cũng được, nhưng mà mình vượt qua cái thời gian khó khăn đấy, lúc đấy mới gọi là tình yêu bền vững. Bền vững. Oh my god, bền vững cái. Còn không ấy thì thật ra là bất đi luôn ấy. Thì đó là khúc đấy là hai người cãi nhau, có một cái sự hụt hặc xảy ra chứ không phải là cơm lành canh ngọt. Nhưng mà rõ ràng là vẫn không hề có cái sự cắt đứt. Bởi vì trước cái ngày đi Thái Lan đấy, trước cái ngày mà anh đó với cô kia đi Thái Lan là anh người yêu của Misa còn qua nhà Misa ngồi chơi, còn gặp cả bố Misa ở nhà nữa. Oh my god. Chứ không phải là gọi là cái đâu. Thế cũng là kiểu quen nhau cũng tử tế đấy. Thế nên gia đình cũng biết mà. Cái đây có gia đình thì thấy đi qua nhà chơi nhiều thì biết thôi. Thế xong thì lúc mà Misa thấy là tìm ra được cái dấu vết rằng là cô này đang ở khách sạn chung với lại anh bồ của mình ở bên Thái Lan, trong khi anh bên Thái Lan chỉ nói là anh đi Thái Lan với bạn bè thôi, không hề nói là đi với có cả cô này, trong khi cô này là đồng nghiệp rất thân, làm chung công ty, làm chung một team luôn. Trời đất ơi mọi người biết không, lúc đó khi mà Misa xác định được rằng là chính xác đi chung với bồ mình ở Thái Lan trên hòn đảo Cô Phi. Oh my god. Là lúc đó mọi người biết là tâm lý chung mà sao kiểu mình lồng lộn lên. Fire. Lúc đó là ngày mùng 3 Tết. Còn nhớ luôn. Mùng 3 Tết, vì hôm đấy là Tết. Xong Misa kiểu mà lồng lộn lên, và lúc đó Misa nó book vé máy bay liền. Cái tính của Misa thì mọi người nhìn thấy bên ngoài kiểu rất là thơ hiểu không? Nhưng mà không. Fire đấy. Misa khi mà điên lên rồi là rất là kinh khủng. Sợ hết tất cả các loại vé nào bay đi Thái Lan đúng trong ngày hôm đấy, dù bao nhiêu tiền sẽ bay đi Thái Lan, mà trong đầu Misa nghĩ là có bay không? Một lát nữa kể tiếp. Tại lúc đó Misa nói là trời mình là lúc đó Misa kiểu mình điên máu, muốn lật tung xới tung lên cái đất Thái Lan. Và lúc đó Misa hiểu được cái cảm giác là một người phụ nữ khi mà họ thấy cái người đàn ông mình đi ngoại tình,
họ muốn đánh ghen. Tại sao? Là tại mà lúc đấy tại sao lúc đấy ấy, là Miso muốn đánh cả hai luôn, bởi vì nó biết nó là thấy chưa mọi người nghe chưa, luôn luôn mình theo cảm xúc và mình tức cái người con gái kia hơn. Nếu như mà mình không kiềm chế, mình không bình tĩnh, mình không suy nghĩ thì có thể những cái suy nghĩ đó Misa đã bộc lộ ra thành hành động. Đầu tiên là có thể là bay đến thẳng Thái Lan, đi tìm hai người đấy, quá quê luôn đấy. Đấy, xong rồi tới nơi là làm rùm beng mọi thứ lên, rồi thậm chí là về nhà đăng đàn Facebook bóc phốt. Có thể là Misa đã làm cái điều đó rồi, nhưng Misa ngồi dành hết một ngày trời, chỉ ngồi trong nhà mùng 3 Tết thôi, ngồi bình tĩnh suy nghĩ là khi mình làm như vậy thì mình sẽ được cái gì. Đúng, mình chả được cái gì. Và thế giới cũng chả có, thế giới nhìn mình như một con khùng. Và mình rất là quê. Tự nhiên mình phải bắt vali đến Thái Lan xong rồi tự tìm người ta như là một con kiểu điên ấy. Đấy, thì lúc đó Misa phải ngồi dành một ngày đó, chứ không phải là đơn giản là mình nói là mình làm được đâu. Ngồi một ngày để hít thở. Trong người lúc nào Misa cũng giống như kiểu mà tức á, mà tức run người ấy. Ngồi hít thở, cũng nóng tính, mọi thứ giống như nó đã tan tành, nó đã đổ nát hết rồi, chả có gì để làm nữa. Thôi xong, thế là sau hết một ngày hôm đó mất ngủ một đêm, sau sáng tỉnh dậy mình cũng phải giữ một cái tinh thần nó thư thái, và vì sao quyết định là dùng cái cách khác. Cách nào? Đó là gọi điện thoại, nói chuyện thẳng, bắt điện thoại lên. Và Misa không, khi nói chuyện bạn đó Misa không có dùng một cái thái độ mà tức giận, cáu gắt. Và mình nói mình cũng rất là lựa lời, vì mình biết sẽ có những cái phản kháng lại với mình, cho nên Misa sẽ nói rất là nhẹ, rất là nhẹ nhàng. Rồi người ta nói cái cách mình nói rất quan trọng. Đúng rồi, cái cách mình nói, cái giọng mình nói rất quan trọng. Mình hỏi là ủa bây giờ bạn có biết là hai tụi tôi quen nhau không? Tụi tôi không có chính thức công khai cái chuyện này ở trên mạng xã hội, nhưng mà đi chơi chung với nhau cũng thấy, lúc nào cũng đón cũng đưa, rồi trong tất cả mọi tình huống đều là hai người cùng đi với nhau. Vậy thì tại sao bây giờ lại còn chấp nhận đi với một người như vậy? Xong cô kia khóc quá trời, khóc luôn, khóc. Vì sao nói chuyện với cô đó một hồi xong cô khóc quá trời. Cô nói là cho cổ 15 phút rồi cô sẽ gọi điện lại. Thì 15 phút sau cổ gọi lại, xong cổ về bình tĩnh lại, cũng khóc. Cô cũng khóc quá trời. Cô nói là cô gọi điện cô chia tay anh kia. Có vẻ lúc đấy mình không biết câu trong câu chuyện là như thế nào, nhưng có vẻ là anh kia cũng có thể nói với bạn đấy là mình chia tay nhau rồi. Có thể như nó. Tại lúc đấy mình xoa với cả anh ấy là đang trong tình cãi nhau. Thì có thể anh cũng nói với cả cái cô đấy là biết sao không? Vấn đề là cái anh kia không có nói với cô này là hai đứa bỏ nhau, mà là nói là hai người không có quen nhau. Thấy chưa? Thấy Câu chuyện thấy chưa mọi người? Thấy không? Đến cuối cùng người phụ nữ là người thiệt thòi. Tại vì cuối cùng là người đàn ông lại người nói dối. Không phải một cú lừa, đó là hai cú lừa. Cú lừa cả hai cô bé luôn, mà hai cô bé chơi với nhau. Anh không có. Tại vì có thể anh coi Miso như là em gái. Không, hai người chỉ là tìm hiểu nhau thôi, nhưng mà kiểu là thấy chưa chỉ là flirting với nhau thôi, không có cái gì hết. Trong khi rồi ơi, qua nhà gặp bố gặp mẹ thì đàng hoàng đến như thế rồi mà. Đấy, xong lúc đó Miso mới vỡ lẽ ra là vậy là đáng thương cả hai đứa. Vậy mà Miso bây giờ không hỏi bạn kia, xong tự nhiên đánh ghen đùng dù mà đùng lên mà chả biết là bên kia là như thế nào ấy, thì lúc ấy cả câu chuyện nó thành thật sự là rất quê luôn á. Nó sẽ tồi quầy ra và làm cho danh tiếng của mình cũng không tốt nữa ấy. Phải tìm cái gì xứng đáng với bản thân mình ấy, nhưng lúc đấy mình phải tỉnh táo. Để lúc mình không tỉnh táo và mình không bình tĩnh ấy, mình sẽ không tìm được cái người đàn ông như vậy. Thế là câu chuyện vì người đó là một đánh ghen đấy, một trong những câu chuyện mà Misa có cái người thứ ba người ta chen vào, và đó là cái cách mà Misa lựa chọn để giải quyết. Và nhưng luôn tôn trọng những cái hạnh phúc của người khác, nhưng sẽ không bao giờ Nhi kiểu chen vào những cái hạnh phúc của người khác ấy. Tại vì Nhi vốn dĩ Nhi là một phụ nữ, Nhi cũng muốn có một gia đình hạnh phúc, Nhi cũng muốn có một người yêu tốt bên cạnh Nhi, vì thế Nhi sẽ không bao làm những cái điều đó. Đến lúc mà mình đã thò ngón tay vào và làm những cái điều đó rồi thì kiểu gì karma cũng sẽ đến mình. Thật sự Nhi tin vào cái đấy. Mình có người như thế nào là con người của ông trời và cái universe sẽ cho mình cái đấy. Vì thế mình luôn luôn sống tốt, quan trọng là sống tốt. Tại vì Nhi cảm thấy như là cái cách người ta giáo dục phụ nữ và con người ở bên nước ngoài nó khác lắm. Tại vì từ lúc mình nhỏ rồi ấy, là những trẻ con đã được giáo dục là mình phải độc lập. Không bao giờ mình sẽ kiểu phụ thuộc vào bố mẹ, không bao giờ mình phụ thuộc vào người yêu, không bao giờ phụ thuộc vào người chồng hay là người vợ. Luôn luôn con người mình sống rất độc lập ấy, và tự làm mọi thứ trong cuộc sống và rất independent. Thì bà Nhi cảm thấy cái chuyện mà ngoại tình hay là cái chuyện mà có người thứ ba là thường là vì vật chất. Cái đấy là Nhi thấy thôi nhá, Nhi không biết có phải không, nhưng Nhi thấy là cái chuyện mà ngoại tình là thường là vì vật chất nhiều hơn là vì tình yêu. Thì lúc mà mình độc lập rồi ấy, và mình tự kiếm tiền được, và mình không có ham chơi và mình không có kiểu đua đòi nhiều quá ấy,
thì mình sẽ không cần những cái đấy. Mình sẽ tìm cái gì bền vững hơn và security và love hơn ấy, là cái chuyện mà thằng này có tiền tao phải nhảy vào như nó, kiểu thằng này có tiền, thằng này quay được con, kiểu tao phải quay được con đấy. Đúng rồi, đúng rồi, nó không phải như vậy. Thì mọi người kiểu sống vì kiểu tình yêu nhiều hơn ấy. Mà cũng có một ở Việt Nam thì sao? Mọi người đâu có được giáo dục được độc lập từ nhỏ đâu, đúng không? Ít nữa. Nói chung là cái đó là về văn hóa luôn ấy. Về văn hóa thì thông thường là bố mẹ hay nói là con gái thì biết ít thôi, học như thế là đủ rồi, học ít thôi, rồi sau này kiếm một tấm chồng, rồi chồng nó sẽ nuôi cho những cái các thứ rồi, và nó là một cái văn hóa rồi, nó thấm sâu vào trong gen của mỗi một con người rồi. Muốn thay đổi cái điều đó cũng rất là khó. Đúng rồi, như thế luôn. Thì đó, nên là thường là sẽ thấy là một người phụ nữ thì họ sẽ có một cái gì đấy phụ thuộc vào đàn ông khá nhiều. Đúng rồi, nhưng như thật mọi người, lúc mà mình phụ thuộc vào người đàn ông ấy là người ta sẽ luôn luôn coi thường mình. Tại vì như này, người đàn ông mà thật sự yêu mình, người ta sẽ cho mình hết. Cái này chắc chắn rồi, người ta yêu mình, thương mình thì sẽ cho mình hết mọi thứ, không cần xin nào cũng cho mình. Như chỉ cần nói bố mẹ Nhi thôi nhá, bố Nhi thương mẹ Nhi không cần phải lên lời mà bố Nhi cho mẹ tất cả mọi thứ, từ vật chất đến tình yêu đến sự trung tình, tất cả mọi thứ. Nó mà yêu mình rồi là mình có hết. Còn và mẹ Nhi vẫn đi làm việc, và tất cả những phụ nữ nào cũng vẫn đi làm việc, người ta vẫn kiếm tiền, người ta vẫn có một cái bền vững trong cuộc sống người ta riêng. Rồi bây giờ kiểu cần một tí tiền để đi chợ đi, không phải cần đi xin chồng. Một tí tiền, một tí gì cũng phải xin chồng suốt, kiểu người ta sẽ coi thường mình ấy. Và người ta sẽ có áp lực trong cuộc sống người ta kiếm tiền cũng rất là khó. Xong mình luôn luôn phải đi xin tiền ấy. Và xin tiền ấy là một cái mà rất là mất giá rồi. Chính xác. Không bao giờ mình ai muốn là ăn mày ngoài đường xin tiền của ai đâu. Bố mẹ Nhi nhưng cháu ấy xin tiền đấy thật sự, nhưng Nhi cái là một chuyện khác. Bố mẹ mình thì ok nhá, nhưng mình đừng bao giờ mình đi xin tiền. Cái đấy không ok như thế, đấy làm cho một phụ nữ mình rất là mất giá. Rồi bây giờ mình sẽ nói là về lý do tại sao ngoại tình. Thì ở đây người ta có thêm một cái suy nghĩ nữa là những cái cô gái bây giờ mình thấy có những người rất đẹp, giàu, giỏi, nhưng tại sao cái người đàn ông bên cạnh cô ấy vẫn đi ngoại tình ra bên ngoài, vẫn đi ra ngoài ngoại tình. Một trong những cái đó một trong những lý do đó Misa đã từng trải qua rồi. Có nghĩa rằng là cái người phụ nữ đó người ta có nhiều thứ quá và người ta đàn áp cái năng lượng của người đàn ông, cho nên là cái người đàn ông đó người ta sẽ cảm thấy là ở bên cạnh người phụ nữ sẽ không có được cái này Nhi quá hiểu luôn. Cái sự đàn áp về năng lượng ấy, là năng lượng của cái người phụ nữ khi mà họ tự chủ được quá nhiều thứ cuộc sống ấy, thì cái người đàn ông người ta sẽ cảm thấy là cần có một cái thực thể nhỏ bé hơn để được bảo vệ, che chở. Vì thế cái quan trọng là đi ngoại tình. Đúng rồi. Vì thế như nói là độc lập nhá, nhưng độc lập không phải ý nghĩa là mình xúc phạm người đàn ông mình, mình quá mạnh mẽ, mình quá kiểu không cần anh. Cái đấy không phải. Cái đấy không phải nhá. Độc lập là chỉ vì những mình sống cho bản thân, sống những cái mục đích cá nhân, những cái nhu cầu cá nhân bản thân. Đúng rồi, chính xác. Và mình tự tin và mình yêu bản thân mình, có lúc mà biết là ok đến đây là thôi, và đừng để cho người ta không tôn trọng mình nữa. Nhưng trong mối quan hệ ấy, phụ nữ là phụ nữ, đàn ông là đàn ông, và đàn ông luôn luôn thích một cái gì đấy nhẹ nhàng, dễ thương, yếu đuối một chút, hiểu không? Giả bộ yếu đuối. Giả bộ yếu đuối, mình giả bộ yếu đuối một tí nhưng mình tự tin trong lòng, mọi người hiểu không? Tại vì từ trước đến nay Nhi có những người trước Nhi yêu đôi khi nó không phù hợp với mình ấy. Lúc là mình rất là dữ, mình hoang dữ, mình kiểu chửi bới, mình quá mạnh mẽ, mình sỉ nhục người ta, mình kiểu nói những lời đàn áp năng lượng của mình lên người ta. Đúng rồi, chính xác. Và cái đấy là không ok, không được, và cái cách tính ấy không chấp nhận của người phụ nữ được. Và lâu dài người đàn ông người ta sẽ không yêu mình được nữa. Người ta cảm thấy mất hết cả tự tin, mất hết cả lòng tự trọng, rồi sẽ yêu mình được. Đối với đàn ông ấy, lòng tự trọng là trên hết. Đây, câu chuyện xương máu mình rồi ra trải qua. Với những người nóng tính là như thế. Và lúc mình gặp một người đàn ông nào mà phù hợp với mình ấy, và mạnh mẽ đủ và kiểu cá tính hơn mình, tại vì người phụ nữ cá tính, cả người đàn ông cá tính hơn, thì người ta sẽ tự động mở đến mình những cái gì mà dịu dàng ra, và mình yếu đuối đi, nhưng mình kiểu cảm thấy người ta có thể che chở mình được ấy. Đúng. Tự nhiên nó thế luôn ấy, tự nhiên. Chứ mình lại mềm mại ra. Mình giống như Nhi bây giờ này, Nhi nãy có chia sẻ là bây giờ Nhi cảm thấy rằng là không cần phải gọi là gồng mình lên mạnh mẽ, thì cứ ở bên cạnh người đúng á, thì mình sẽ thấy là mình tự dịu dàng đi. Tự nhiên nó thế. Mình trở thành một con mèo. Ôi mèo. Tự nhiên nó vậy luôn ấy. Thì mọi người đừng có lo lắng. Đôi khi kiểu mình phải vượt qua tất cả những câu chuyện này để mình có thể thành một phụ nữ trưởng thành được ấy. Cái việc mà người đàn ông ngoại tình á, hay là
có một cái người thứ ba thì một phần cũng sẽ là do bản thân của mình. Có thể là mình cũng chưa đủ tốt, chưa đủ cái mà người đàn ông kia cần. Đúng rồi, thì luôn luôn trong tất cả câu chuyện mình phải nhìn xét lại bản thân mình trước đã. Vấn đề mình vẫn phải như thế nào thì người ta mới đi ngoại tình. Đúng rồi, chính xác. Mình cũng phải như thế nào. Tất nhiên cũng sẽ có những người đàn ông người ta vốn dĩ người ta không tử tế rồi thì người ta sẽ luôn luôn người ta tìm cách để đi ngoại tình. Thế cái loại đó thì nhưng cái đấy là tính cách rồi, cái đấy là kiểu hobby người ta rồi, kiểu đam mê người ta. Và đấy, còn trong những cái trường hợp khác mình phải suy nghĩ kỹ. Và qua đây thì mình cũng thấy là phụ nữ thì như Nhi nói là cần phải độc lập, nhưng mà cũng cần phải biết dịu dàng, mềm mỏng. Mà cái đấy Nhi cũng phải học trong cuộc sống Nhi. Nên... Đúng rồi, và bây giờ mình mới hiểu được những lời mẹ của mình. Sao mẹ mình nói là con phải độc lập, con phải tự tin, con phải này kia, nhưng con luôn luôn phải thỉnh thoảng cũng phải yếu một tí, phải nữ tính lên một tí. Nhưng mà bây giờ mình nói mình mới hiểu, thật sự ấy, mới hiểu. Ý sao mẹ Nhi nói y chang mẹ Misa thật sự ấy, tại vì người ta cũng vượt qua những cái đấy rồi. Đúng rồi. Ta vượt qua những cái người ta, tại vì bố mẹ của mình, chúng mình cũng là mẹ kiểu cá tính. Vì thế mình cũng cá tính. Thế mẹ mình nhìn thấy mình thì biết mình là đi con đường sai rồi. Nhưng mẹ mình không biết nói thế nào để cho mình phải tự bắt. Đấy rồi mới học được ấy. Thì bây giờ mình lớn lên, mình cũng trưởng thành lên, mình hiểu. Tổng lại trong cái vlog ngày hôm nay thì tụi mình cũng không có dám nói gì những cái mà nó quá to tát, thì chỉ là những cái góc nhìn và những câu chuyện mà cả Nhi và Misa trải qua. Thì tóm lại là phụ nữ là ngoài tự tin ra mình phải bình tĩnh trong cái chuyện mà mình nhận xét những cái mối quan hệ trong tình cảm của mình. Thì cái việc đánh ghen đó là mình tổn thương bản thân mình nhiều nhất. Mình vừa tổn thương tinh thần, vừa tổn thương thể xác, vừa tổn thương danh tiếng. Đấy, tổn thương gấp 3 lần. Cho nên là cái việc mà đánh ghen thì nhớ suy nghĩ lại, bình tĩnh, đừng có làm. Nếu mà Nhi sẽ luôn luôn nói mọi người đừng có làm cái điều đó. Thầy viết một lá thư giống Nam Phương Hoàng hậu là được rồi. Chính ra là như vậy là quá đẹp rồi. Là quá xuất sắc, quá sang chảnh luôn, quá là văn minh. Mình phải sống văn minh mọi người ơi. Rồi thứ hai nữa là tại sao mình phải suy nghĩ là cái lý do tại sao mà cái người đàn ông đó mình ngoại tình. Người đàn ông hay người phụ nữ, tại sao lại ngoại tình. Và mình đừng có né tránh là chính xác là trong câu chuyện đó mình cũng là một người có cái vấn đề thì người ta mới xảy ra cái câu chuyện đi ngoại tình. Thì cái vấn đề đấy nó có thể là rất là nhiều nguyên nhân gọi là nguyên nhân rất là nhiều nguyên nhân. Thì cái đấy bây giờ trong video này mình không có thể nói hết được những nguyên nhân, là vì trong mối quan hệ nào cũng khác nhau. Nhưng Nhi nghĩ là trong một cái nguyên nhân cũng một phần cũng là một phần to lớn theo cái mà Nhi khao sát, và Nhi ở sống ở Việt Nam 2 năm Nhi thấy ở cả Trung Á luôn, phải có Việt Nam, là chuyện tình dục. Thì mình muốn cái gì mình nói lên đi mọi người, just talk, just speak it up, nói với nhau. Mọi người thích cái gì thì nói, đàn ông đàn bà thích gì nói trong chuyện tình dục, mình đừng có ngại ngùng cái đấy. Tại vì cái đấy làm cho cái hạnh phúc cho gia đình. Thật sự luôn, bố mẹ Nhi cũng tâm sự với Nhi cái chuyện đấy rồi, nói là cái đấy rất quan trọng. Phải có, không có không được, và phải nói chuyện với nhau, thích cái gì muốn thì nói ra. Phải hợp, và làm sao để hợp thì mình phải nói ra. Tại vì người ta đâu có đọc mình đâu biết mình thích cái gì đâu. Và một cái nữa là một cái trường hợp giống như Misa, tức là mình đừng có dùng năng lượng của mình đàn áp người khác. Chính xác, của Nhi đàn áp ở đây đôi khi mình không có cố tình đâu, không có cố tình là mình đàn áp người ta, nhưng mà mình vô tình là cái năng lượng của mình bên trong nó quá nhiều và mình áp đặt cái suy nghĩ của mình lên người khác. Thành ra là cái người đó, cái thứ nhất là người đàn ông người ta mất đi cái lòng tự trọng trong cuộc sống, người ta sẽ dễ dàng đi tìm tới một bến bờ khác thôi. Chính xác. Rút kinh nghiệm từ bài học sâu sắc của Misa. Của Nhi cũng thế thôi, chính xác là như vậy. Đúng rồi, đấy lúc mà đàn ông cảm thấy yếu đuối, người ta không có che chở mình được ấy, người ta sẽ luôn luôn nói với mình là you deserve something better. Đúng. Because I cannot give you what you deserve. Và lúc đấy mọi người biết là vấn đề là từ mình đó. Đấy, chứ là từ mình rồi chứ. Yes, alright. Thì đúng không? Thế là mình xong đúng không? Xong. Rồi nên mình một cái video ngắn nhỏ rất là nửa tiếng rồi, xong tên vậy đâu. Nhỏ. Thì đó là chia sẻ về cái quan điểm góc nhìn thôi, và nếu mà mọi người có những cái góc nhìn khác, những cái suy nghĩ khác, mọi người chia sẻ khác thì có thể chia sẻ với Nhi hoặc là Misa. Nói chung là Misa và Nhi rất là open để nói chuyện với mọi người về cái chuyện này, có thể inbox private cũng được, có thể trả lời inbox, có thể đúng rồi, có thể tâm sự để Misa và Nhi cũng luôn luôn kiểu trả lời inbox mà. Mọi người thích không phải trong quan điểm của Misa Nhi hay là muốn comment gì below thì mọi người cứ nói. Tại vì cái này là một cái open community để mình có thể chia sẻ và nói chuyện với nhau được, và nó không có cái gì là sai hay đúng. Cái này chỉ là kinh nghiệm và cái góc nhìn của mỗi một người thôi. Thì ai cũng có một góc nhìn khác nhau đúng không? Thì mình có thể nói chuyện về cái đấy ở dưới. Alright. Rồi, I hope you like this video. And mọi người đừng quên like và subscribe
Bên Miswa cũng thế. Miswa YouTube chưa chạy lại có à? mọi người. Không phải chưa chạy lại, tại vì lâu quá rồi không làm YouTube. Làm YouTube đi. Đấy, subscribe Miswa để Miswa có nhiều motivation để có thể push YouTube được nhiều hơn. Còn follow mình trên Instagram nhá. Đừng quên nhá. Bye bye mọi người. Bye bye.